chào. Trồng rau vô cái can 5 lít nhé. Lúc đổ sẵn rồi dùng bó đất rồi. Bó đất rồi trồng. Đất này là đất gì vậy ông? Đất là đất không pha trộn đâu nhé. Đất tới chốt đúng không? Trồng rau là ta không pha trộn đất gì cả đâu. Không nhét cái gì đâu. Không nhét cái gì đâu. Chích bớt cái lỗ lại của đất cũng ra. Trồng xong cái ra tưới nước nha, mà con nhớ tưới ít thôi nha. Bà con theo dõi tôi trồng rau nha, kéo thu hoạch sau 1 tháng 20 ngày sau nha. Bà con chào mọi người nha. Tôi trồng vô chai 5 lít này, của đất tôi trồng cái là 1 tuần nữa nha. Và con đợi tiếp 15 ngày sau người ta thu hoạch nha. Và con luống trên thu hoạch. Chúc bà con thành công nha trong thời gian tiếp theo nhé. Xin chào.
chào bà con nha. Nay tôi phải lau cái muối đi. Chồng mua chai gì. Con thu hoạch của tôi nha. Đây bà con này nhớ nha. Đây trồng rau cải muối này, cải cuộn này. Mà trong nó đang cuộn gần bằng cái bắp cải này. Đấy bà con thấy không? Thời gian chỉ có hơn 1 tháng nữa nha. Rồi cái bóc từng trồng một ăn này rồi hắn lên kịp. Đấy. Sắp xếp. Ra mình cái nha. Mà con phải cẩn thận nha, tránh trường hợp mà để lại ra còn ăn gì đấy nha.